Xin chào các bạn. Tính đến hiện nay, dân số toàn châu Á đạt 4,8 tỷ người với mật độ 108 người trên 1 km vuông. Trong đó có nhiều quốc gia đang vật lộn với sức ép dân số đông như là Singapore với 8.209 người trên 1 km vuông hay Bahrain với 2.020 người trên 1 km vuông, thì ở một số nước vẫn tồn tại những vùng đất rộng lớn đến mức con người dường như chỉ là một dấu chấm nhỏ giữa thiên nhiên mênh mông. Sự thưa thớt ấy vừa là thách thức, vừa là lợi thế, mở ra một câu chuyện độc đáo. Vậy đâu là những quốc gia thưa dân nhất châu Á hiện nay? Các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu ngay bây giờ nha! Ở vị trí thứ 10 là Iran. Với diện tích 1.648.195 km vuông, Iran là quốc gia lớn thứ 6 châu Á và lớn thứ 2 ở Tây Á. Trên quy mô đó, nước này có dân số đạt 86.630.000 người và mật độ chỉ khoảng 53 người trên 1 km vuông. Nguyên nhân của sự thưa thớt ấy chủ yếu là do địa hình, khi phần lớn lãnh thổ là cao nguyên khô hạn, xen lẫn những dãy núi hùng vĩ như là Zagros ở phía Tây và Alborz ở phía Bắc. Cùng với đó thì Iran còn có khí hậu khô cằn và bán khô cằn, khiến một vùng rộng lớn không thuận lợi cho nông nghiệp hay là cư trú đông đúc, buộc người dân phải định cư co cụm trong những thung lũng có nước, các đồng bằng nhỏ hoặc là xung quanh các ốc đảo. Trong đó thì Tehran chiếm khoảng 11% dân số, Mashhad chiếm 4%, Sirat chiếm 2%, trong khi nhiều khu vực ở miền Trung và Đông Nam gần như vắng bóng người. Hơn nữa thì với cấu trúc dân tộc đa dạng nhưng sinh hoạt tách biệt theo vùng cũng khiến cho nhiều khu dân cư duy trì quy mô vừa hoặc nhỏ. Điển hình như người Ba Tư chiếm đa số với hơn 60% và sinh sống ở các thành phố lớn. Nhưng các nhóm thiểu số như là người Quốc ở phía Tây Bắc chiếm khoảng 10%, người Ba Lóc ở Đông Nam chỉ chiếm khoảng 5% hay là người Ả Rập ở Tây Nam chiếm khoảng 2% thì lại cư trú trong các cộng đồng mang tính bản địa cao, ít khi phát triển theo mô hình đô thị hóa dày đặc. Đặc biệt là các vùng của người Ba Lóc hoặc là người Turkmen có khí hậu khô nóng, đất đai nghèo, đời sống chủ yếu dựa vào chăn nuôi nên cư dân thường sống thưa thớt, phân tán thành các cụm nhỏ. Chính sự đa dạng sắc tộc này kết hợp với điều kiện sống khác nhau giữa các vùng đã làm cho Iran có những không gian dân cư rất loãng. Không những vậy, quốc gia này còn đang gánh số lượng người tị nạn lớn nhất thế giới với khoảng 3.800.000 người, trong đó có khoảng 99% đến từ Afghanistan, còn 1% tới từ Iraq và một số quốc gia khác. Điều này đã tạo nên những áp lực đáng kể. Cuối cùng thì nền kinh tế cũng có phần duy trì sự thưa dân ở nhiều khu vực. Dù sở hữu trữ lượng dầu mỏ lên tới 209 tỷ thùng và khí đốt tự nhiên vào khoảng 34.000 tỷ mét khối, nhưng Iran có nền kinh tế khiêm tốn chỉ khoảng 416,68 tỷ đô la và bình quân đầu người là 4.810 đô la. Điều đáng nói là quốc gia này lại không có mạng lưới hạ tầng đồng đều để hỗ trợ phát triển toàn diện. Công nghiệp và dịch vụ tập trung ở các thành phố lớn, trong khi các vùng xa xôi vẫn dựa vào mô hình sản xuất truyền thống, khó thu hút lao động trẻ. Hơn nữa, việc kinh tế bị ảnh hưởng bởi cấm vận và biến động chính trị cũng khiến cho nguồn đầu tư dần bị co lại, buộc dòng người phải đổ dồn về các trung tâm phát triển để tìm kiếm cơ hội. Tiếp theo là Kyrgyzstan. Quốc gia này hiện có dân số là 7.080.000 người và mật độ vào khoảng 35 người trên 1 km vuông. Sở hữu diện tích 199.951 km vuông, nhưng hơn 90% lãnh thổ nơi đây là núi với dãy thiên sơn chạy xuyên đất nước, tạo thành những bức tường tự nhiên chia cắt các vùng dân cư. Địa hình cao, khí hậu lạnh, đất canh tác ít khiến cho phần lớn diện tích không đủ điều kiện cho định cư đông đúc. Dân số vì thế mà co cụm ở những thung lũng thấp, nơi có sông, đất phù sa và khí hậu dễ chịu hơn. Trong đó thì thủ đô Bishkek và thung lũng Fergana là hai vùng hiếm hoi, hội tụ đủ điều kiện tự nhiên cho sản xuất nông nghiệp và sinh hoạt ổn định, biến chúng trở thành khu vực đông dân nhất đất nước. Một yếu tố quan trọng khác là cấu trúc dân tộc, trong đó người Kyrgyz chiếm đa số khoảng 78% dân số. Họ có truyền thống văn hóa du mục, sống rải rác theo các vùng núi và thảo nguyên, nơi thuận lợi cho chăn nuôi gia súc. Điều này khiến cho các cộng đồng dân cư thường hình thành theo cụm nhỏ, không tập trung thành những đô thị lớn như là ở các quốc gia đồng bằng hay là duyên hải. Dù hiện nay thì phần lớn dân cư đã sống định cư, nhưng văn hóa này vẫn để lại dấu ấn rõ rệt trong lối sống và cả sự phân bố của họ. Bên cạnh đó, sự hiện diện của người Uzbek ở phía Nam khoảng 14% và một bộ phận người Nga tập trung ở các đô thị là 4%, tạo nên bức tranh sắc tộc đa dạng, nhưng chính sự khác biệt về văn hóa, khí hậu và hình thái kinh tế ở từng vùng lại càng kéo giãn không gian dân cư. Ở nhiều nơi, các làng của người Kyrgyz nằm giữa những thung lũng khó tiếp cận, trong khi cộng đồng Uzbek tập trung ở những vùng đất màu mỡ hơn,
tạo nên sự phân mảnh rõ rệt về mặt địa lý, xã hội. Hiện tại, Kyrgyzstan có GDP đạt 17,49 tỷ đô la với bình quân đầu người khoảng 2.470 đô la, chủ yếu dựa nhiều vào nông nghiệp, chăn nuôi và khai khoáng, cũng có phần duy trì mật độ dân số thấp. Khi các ngành công nghiệp hiện đại và dịch vụ tập trung chủ yếu ở Bishkek hoặc là một vài thành phố lớn, thì cơ hội việc làm ở vùng núi trở nên hạn chế. Trong khi địa hình lại hiểm trở để phát triển hạ tầng, hạn chế khả năng kết nối và đầu tư vào các khu vực xa xôi. Vì vậy thì nhiều người đã lựa chọn di cư ra nước ngoài để làm việc, chủ yếu là đến với Nga với khoảng 380.000 người. Giữ vị trí thứ 8 là Lào. Đây là quốc gia không giáp biển duy nhất ở Đông Nam Á, sở hữu diện tích 236.800 km² với phần lớn lãnh thổ bị chi phối bởi núi non và rừng rậm, khiến cho không gian thuận lợi cho việc cư trú bị thu hẹp đáng kể. Địa hình Lào gần như là một bức tường dốc đứng, khi hơn 70% diện tích là đồi núi với độ dốc trên 20%, đặc biệt là dãy Trường Sơn chạy dọc theo biên giới phía đông. Các vùng núi này gây ra khó khăn cho việc canh tác nông nghiệp quy mô lớn, đồng thời hạn chế việc xây dựng hạ tầng cũng như định cư lâu dài, khiến cho dân cư buộc phải tập trung dọc theo sông Mekong. Ngoài ra thì cao nguyên Bolaven ở phía nam có đất đai màu mỡ, cũng thu hút một lượng lớn dân số. Sự chênh lệch không gian cư trú đã tạo nên một bức tranh phân bố dân số rất mất cân đối, như là Viêng Chăn, Savannakhet và Bắc Xế trở thành những điểm dân cư lớn, trong khi nhiều tỉnh miền núi phía Bắc và phía Đông vẫn duy trì mật độ cực thấp. Tính đến năm 2024, dân số của Lào là 7.690.000 người với mật độ khoảng 32 người trên 1 km². Trong đó thì người Lào Lùm chiếm 63% dân số. Họ sống tập trung ở đồng bằng và khu vực ven sông Mekong, nơi thuận lợi cho trồng lúa và giao thương. Ngược lại thì các cộng đồng như là người Hơ Mông, Khơ Mú, A Kha hay nhiều nhóm bản địa khác lại sinh sống chủ yếu trên sườn núi theo các mô hình canh tác nương rẫy và du canh du cư. Lối sống này đã dẫn đến việc dân cư hình thành các bản nhỏ, rải rác theo triền núi, không hội tụ lại thành các đô thị lớn. Chính khoảng cách văn hóa và điều kiện tự nhiên khác biệt đã khiến cho nhiều khu vực thiểu số phát triển chậm hơn, từ giáo dục, y tế cho đến kinh tế. Hơn nữa, do dân cư phân bố không đồng đều đã dẫn đến sự phát triển kinh tế gặp nhiều hạn chế, khi tính đến năm 2024, GDP của Lào chỉ đạt 15,91 tỷ đô la. Trong nhiều thập kỷ, quốc gia này vẫn là nền kinh tế dựa vào nông nghiệp, thủy điện và khai khoáng. Ngược lại thì ngành công nghiệp và dịch vụ phát triển chậm, hầu như chỉ tập trung ở khu vực thủ đô, làm cho nhiều lao động trẻ phải rời quê hương lên thành phố hoặc là sang Thái Lan để tìm việc. Ước tính hiện có khoảng 30.000 người Lào đang làm việc tại xứ sở Chùa Vàng, chủ yếu trong lĩnh vực dịch vụ khách sạn. Việc di cư lao động đã làm gia tăng sự phân tán dân cư, khiến cho nông thôn trở nên trống vắng hơn, trong khi đô thị cũng không quá đông, do tốc độ phát triển kinh tế vẫn còn khiêm tốn so với các quốc gia lân cận. Đứng ở vị trí thứ 7 là Bhutan. Trên sườn phía nam của dãy Himalaya, Bhutan nằm trên những vùng núi hiểm trở nhất thế giới với diện tích 38.394 km². Quốc gia này hiện có dân số là 790.000 người với mật độ chỉ khoảng 21 người trên 1 km². Sự thưa dân ấy không phải là ngẫu nhiên mà là kết quả của sự kết hợp giữa điều kiện địa lý, lịch sử, văn hóa và chính sách quốc gia. Trước hết thì nơi đây có tới 70% diện tích lãnh thổ được bao phủ bởi cây xanh với độ cao trung bình 3.280m so với mực nước biển. Địa hình hiểm trở khiến cho việc định cư, xây dựng hạ tầng hay là canh tác nông nghiệp trở nên cực kỳ khó khăn. Nhiều thung lũng bị cô lập bởi các dãy núi, làm cho dân cư phân bố rải rác và bị chia cắt. Vì vậy, chỉ một phần nhỏ được sử dụng cho sinh hoạt, trồng trọt cũng như xây dựng đô thị. Trong đó thì các khu vực như là Thimphu hay là Paro nằm trên vùng đất bằng phẳng ở phía Tây trở thành nơi nuôi dưỡng đời sống nông nghiệp và cư trú ổn định lâu dài. Hơn nữa thì Bhutan từng duy trì mô hình xã hội khép kín trong hàng thế kỷ, hạn chế tối đa tiếp xúc bên ngoài để bảo vệ văn hóa bản địa và Phật giáo Kim Cương Thừa. Điều này làm cho tốc độ đô thị hóa, phát triển kinh tế và mức độ tăng dân số của họ luôn ở mức chậm hơn so với nhiều vùng Nam Á xung quanh. Hiện nay thì người Engalop gốc Tạng và Sachop, tức là nhóm hỗn hợp Tạng và Nam Á, chiếm khoảng 63% dân số, có truyền thống sống trong các thung lũng nhỏ, xây nhà theo sườn núi và duy trì mô hình nông nghiệp tự cung tự cấp. Còn các nhóm thiểu số như là người Lhot Sampa, tức là người Nepal, chiếm khoảng 22%, tập trung ở khu vực phía Nam, cũng có phần làm cho bức tranh dân số đa dạng nhưng rời rạc khi mà mỗi nhóm duy trì nếp sống riêng với quy mô cộng đồng vừa phải.
Sự gắn bó với văn hóa bản địa và quan niệm hài hòa về thiên nhiên đã khiến cho Bhutan ít khi mở rộng dân cư ra các vùng núi hoang sơ, giữ cho nhiều khu vực gần như không có người sinh sống. Điều đáng nói là thay vì chạy theo các chỉ số tăng trưởng kinh tế, thì nước này ưu tiên chỉ số hạnh phúc quốc gia, tập trung vào bảo vệ môi trường và hạn chế đô thị hóa nhanh. Do đó thì GDP của Bhutan ở mức thấp với 3,1 tỷ đô la và bình quân đầu người khoảng 3.924 đô la, chủ yếu dựa vào nông nghiệp truyền thống, du lịch bền vững. Hệ quả là cơ hội việc làm tập trung vào một số khu vực nhất định và không thúc đẩy sự hình thành của các trung tâm đông dân. Nhưng nếu nhìn theo hướng tích cực, thì chính sách ấy lại giúp cho nơi đây gìn giữ một môi trường trong lành, bản sắc văn hóa đặc biệt và một mô hình phát triển bền vững khó tìm thấy ở nhiều quốc gia khác trên thế giới. Tiếp đến là Oman. Oman nằm trên bán đảo Ả Rập, sở hữu diện tích 309.500 km2, nhưng phần lớn lại là sa mạc và núi đá, nơi khí hậu nắng nóng gần như quanh năm. Trong đó sa mạc Rub al Khali trải dài ở phía Tây và Tây Nam là một trong những vùng khô hạn nhất thế giới, với nhiệt độ có thể vượt quá 50 độ C vào mùa hè và lượng mưa gần như bằng không. Ngoài ra thì Oman còn có các đồng bằng sa mạc sỏi bao phủ khoảng 82% diện tích đất nước, với hai dãy núi chính là dãy Haja ở phía Bắc cùng với dãy Dofa ở phía Nam, kết hợp địa hình 15% là đồi núi và 3% là đồng bằng ven biển. Điều này tạo nên sự tương phản giữa các vùng, khiến cho việc định cư, xây dựng hạ tầng và phát triển nông nghiệp trở nên khó khăn. Bên cạnh đó thì truyền thống du mục và bán du mục của người Ả Rập cũng khiến cho dân số sống rải rác dọc theo nguồn nước. Trong quá trình đô thị hóa, cấu trúc dân cư có sự dịch chuyển khi co cụm theo tài nguyên, không mang đến sự phân bố đồng đều trên toàn lãnh thổ. Tính đến năm 2024, dân số tại đây là 5.330.000 người và mật độ chỉ khoảng 17 người trên 1 km vuông. Trong đó thì Muscat và Salalah trở thành những trung tâm dân cư, trong khi khu vực nội địa Oman gần như bị bỏ trống, tạo nên một hình thái phân bố dân số rất mất cân đối. Người Oman bản địa hiện chỉ chiếm khoảng 56,7% dân số, tức là khoảng 3.170.000 người, còn lại là lao động nhập cư chiếm khoảng 34%, chủ yếu đến từ Nam Á, tập trung tại Muscat và khu vực duyên hải phục vụ cho các hoạt động thương mại, khai thác dầu khí và dịch vụ. Không những vậy, kinh tế Oman cũng có phần duy trì mật độ dân cư thấp. Nước này có GDP đạt 106,94 tỷ đô la nhờ vào sở hữu dầu thô khoảng 5,4 tỷ thùng và trữ lượng khí đốt 650 tỷ mét khối. Họ vẫn dựa nhiều vào khai thác tài nguyên và thương mại biển. Các ngành kinh tế này không đòi hỏi mật độ dân cư cao mà chủ yếu tập trung vào những cảng biển, khu công nghiệp ven biển và vài trung tâm dầu khí. Trong khi nông nghiệp chiếm tỷ trọng nhỏ do khí hậu khô hạn, khiến cho các vùng nội địa không có sức thu hút dân cư. Hạ tầng được đầu tư mạnh dưới thời quốc vương Qaboos giúp Oman phát triển hiện đại hơn, nhưng do chính quyền ưu tiên bảo tồn di sản văn hóa, kiểm soát đô thị hóa và bảo vệ môi trường nên là việc mở rộng các khu dân cư vào vùng sa mạc gần như không xảy ra. Xếp ở vị trí thứ 5 là Ả Rập Saudi. Quốc gia này nằm ở Tây Á, bao phủ phần lớn bán đảo Ả Rập với diện tích 2.149.690 km2, trở thành quốc gia lớn nhất ở Trung Đông. Tuy nhiên thì nước này chỉ có 35.300.000 người sinh sống với mật độ 16 người trên 1 km2. Nguyên nhân chính là do địa hình lãnh thổ không thể trở thành không gian cư trú ổn định. Trong đó thì sa mạc Rub al Khali rộng lớn nằm ở phía nam cùng với các vùng đất khô cằn trải dài từ Tây sang Đông đã tạo thành bức tường tự nhiên đẩy dân cư về các thành phố ven biển cùng với những thung lũng có nguồn nước. Do đó thì Riyadh, Jeddah và Daman đã trở thành các trung tâm dân cư lớn, trong khi các phần còn lại của đất nước gần như trống trải, chỉ có các trạm dầu khí, đường cao tốc chạy xuyên qua sự tĩnh lặng của cát và đá. Bên cạnh yếu tố tự nhiên, lịch sử định cư và cấu trúc xã hội bộ tộc cũng có phần định hình sự thưa dân của Ả Rập Saudi. Trong nhiều thế kỷ, cư dân bán đảo Ả Rập chủ yếu theo lối sống du mục hoặc là bán du mục, di chuyển theo đàn gia súc và nguồn nước. Điển hình là các bộ tộc Bedouin, họ sống rải rác, không hình thành những cộng đồng lớn cố định, tạo ra một nền văn hóa quen thuộc với cuộc sống phân tán thay vì tập trung trong đô thị đông đúc. Cho đến ngày nay, người Ả Rập Saudi chiếm khoảng 55,6%. Họ chủ yếu sống định cư trong các thành phố hiện đại, nhưng ký ức lịch sử và cấu trúc cộng đồng vẫn khiến cho dân số phân bổ không đồng đều, vì nội địa khô cằn chỉ duy trì được một số cộng đồng nhỏ, sống dựa vào truyền thống chăn nuôi và ốc đảo tự nhiên. Ngoài ra thì quốc gia này cũng có khoảng 44,4% dân cư không phải là công dân mà chủ yếu đến từ Nam Á và các quốc gia Ả Rập khác. Về kinh tế thì tính đến năm 2024,
Ả Rập Saudi có GDP lên tới 1.240 tỷ đô la, dựa hoàn toàn vào dầu khí trong nhiều thập kỷ. Tuy nhiên thì mô hình khai thác tài nguyên này không đòi hỏi lực lượng lao động đông đảo hay là mạng lưới đô thị dày đặc. Các mỏ dầu thường nằm sâu trong sa mạc, vận hành bằng công nghệ cao, chỉ cần một lượng lao động hạn chế. Điều ấy khiến cho khoảng 25% dân cư bản địa dồn về Riyadh, Jeddah và Mecca để hưởng các dịch vụ hiện đại, còn phần lớn các lao động nhập cư tập trung tại các khu công nghiệp và thành phố ven biển. Đồng thời thì hạ tầng hiện đại cũng hiện diện ở khu vực có giá trị kinh tế, còn nội địa sa mạc thì vẫn chỉ là những vùng trắng trên bản đồ. Có thể nói thì quá trình phát triển kinh tế dựa vào dầu khí đã không tạo ra động lực phân bố dân cư đồng đều, mà trái lại càng làm gia tăng khoảng cách giữa các vùng. Vị trí thứ tư thuộc về Turkmenistan. Đây là quốc gia không giáp biển, có diện tích 488.100 km² và là nước có dân số thấp nhất ở Trung Á, với dân số 6.600.000 người và mật độ là 14 người trên 1 km². Đầu tiên thì phải thấy rằng địa lý khắc nghiệt là yếu tố định hình gần như toàn bộ bản sắc của Turkmenistan. Với hơn 70% lãnh thổ là sa mạc Karakum, một trong những vùng khô hạn nhất thế giới, tạo ra môi trường tự nhiên khó sống đến mức dân cư buộc phải tập trung quanh các ốc đảo, dọc sông hoặc là gần các hệ thống tưới tiêu. Từ nền tảng địa lý ấy, cấu trúc kinh tế của Turkmenistan cũng hình thành theo một logic đặc biệt khi GDP đạt 68,68 tỷ đô la với sự phụ thuộc gần như tuyệt đối vào tài nguyên thiên nhiên. Theo đó thì quốc gia này sở hữu trữ lượng lớn thứ 5 thế giới, ước tính vào khoảng 10.000 tỷ mét khối và đã sản xuất 77,6 tỷ mét khối vào năm 2024. Tuy nhiên thì khi tài nguyên dễ khai thác trở thành xương sống của nền kinh tế thì nhà nước có xu hướng tập trung quyền lực để kiểm soát dòng chảy năng lượng thay vì thúc đẩy phân tán nguồn lực hay là phát triển khu vực tư nhân rộng rãi. Hơn nữa thì quốc gia này còn nằm gần Iran và Afghanistan, khiến cho các nhà đầu tư nước ngoài bỏ qua vì gần các điểm nóng chính trị. Tất cả đã khiến cho Turkmenistan dựa vào xuất khẩu hơn là tiêu dùng hay là công nghiệp hóa đa dạng. Hệ quả là họ không thể tạo ra được thị trường nội địa lớn mạnh, đủ để thu hút dân cư. Tuy nhiên thì mật độ dân số thấp lại mở ra những cơ hội đặc biệt. Với diện tích lớn và tài nguyên dồi dào trên mỗi đầu người, Turkmenistan có tiềm năng xây dựng các dự án hạ tầng lớn như là đường ống Tapi đi từ Turkmenistan qua Afghanistan và Pakistan để đến với Ấn Độ. Dự án ấy không chỉ mang lại lợi ích kinh tế mà còn định hình vai trò chiến lược của Turkmenistan trên bàn cờ địa chính trị Trung Á. Cuối cùng là bản sắc xã hội của Turkmenistan cũng chịu ảnh hưởng sâu sắc từ không gian thưa vắng này. Phần lớn diện tích là vùng đất khô cằn, nên người Turkmen, nhóm chiếm khoảng 85% dân số quốc gia, đã hình thành đời sống du mục, gắn bó với ngựa Akhauteke và sống trong các lều trại. Dù hiện nay thì nhiều người đã lựa chọn sống định cư dọc theo các ốc đảo, dựa vào canh tác du mục, nhưng một số nhóm nhỏ vẫn sống theo lối truyền thống. Điều này càng khiến cho nỗ lực đô thị hóa và tụ cư trở nên khó khăn. Quốc gia thưa dân thứ ba là Nga. Nằm ở Đông Âu và Bắc Á, đây là quốc gia lớn nhất thế giới với diện tích 17.098.242 km², trải dài trên 11 múi giờ và có đường biên giới trên bộ với 14 nước. Nếu xét theo địa chính trị thì Nga thường được xem là một quốc gia châu Âu, nhưng xét về mặt địa lý thì có thể xem là một quốc gia châu Á, khi mà 77% tổng diện tích lãnh thổ nằm ở phía đông dãy Ural, tức là châu Á. Từ đồng bằng châu Âu kéo dài sang vùng Siberia rộng lớn, với phần lãnh thổ Nga bị bao phủ bởi rừng taiga chiếm khoảng 58%, khu vực băng vĩnh cửu chiếm gần 65% và thảo nguyên hoang dã trải dài gần 9.000 km. Điều kiện tự nhiên khắc nghiệt này đã khiến con người khó sinh sống, tạo ra nhiều khu vực dù rộng mênh mông nhưng gần như trắng dân cư. Trong khi phần lớn lãnh thổ nằm ở vùng ôn đới lạnh hoặc là cận Bắc Cực, càng làm cho việc phân bổ dân cư không đồng đều khi chỉ tập trung ở vùng phía Tây, còn khu vực phía Đông giữ vai trò chủ đạo về tài nguyên. Từ nền tảng địa lý đó, dân cư thưa thớt trở thành một đặc trưng mang tính cấu trúc của Nga. Tính đến năm 2024, nước này có 146.140.000 người, với mật độ chỉ khoảng 9 người trên 1 km². Qua đó thì buộc chính phủ phải đối mặt với hai bài toán song hành khi vừa phải quản lý một không gian rộng lớn, vừa phải duy trì hạ tầng để kết nối với các vùng xa cách nhau hàng nghìn km. Hiện nay thì dân số tập trung vào vài thành phố phía Tây như là Moscow, Saint Petersburg cùng với các khu công nghiệp lân cận, còn phần còn lại là khoảng trống mênh mông. Vì vậy Nga buộc phải đầu tư vào hệ thống giao thông như là đường sắt và đường cao tốc xuyên Siberia để giữ sự liên kết lãnh thổ. Diện tích rộng lớn và dân cư thưa thớt còn ảnh hưởng lớn đến nền kinh tế Nga.
Tính đến năm 2024, quốc gia này có GDP đạt khoảng 2.170 tỷ đô la, chủ yếu dựa vào khai thác tài nguyên quy mô lớn, đặc biệt là dầu khí và khí ngưng tụ với khoảng 10.320.000 thùng một ngày. Cùng với đó là sản lượng vàng đạt 330 tấn và khối lượng gỗ lên tới 180 triệu mét khối. Sự phụ thuộc vào tài nguyên này vừa tạo lợi thế chiến lược, vừa khiến cho nền kinh tế dễ bị tổn thương trước biến động thị trường toàn cầu. Và cũng vì dân cư phân bố không đồng đều nên những trung tâm công nghiệp lớn dễ phát triển mạnh, trong khi các vùng xa xôi khó thu hút nhân lực, dẫn đến chênh lệch phát triển ở các vùng. Điều ấy tạo ra sự phân tầng xã hội rõ rệt, khiến cho Nga dù là cường quốc nhưng vẫn mang trong mình những khoảng trống phát triển. Vị trí thứ hai là Kazakhstan. Kazakhstan có diện tích 2.724.900 km² và là quốc gia không giáp biển vì biển Caspi thực tế là một hồ nước mặn. Dù trải rộng trên lục địa Á-Âu và nằm trong khu vực giàu tài nguyên, nhưng địa hình của quốc gia này lại được bao quanh bởi những vùng đồng bằng khô cằn, thảo nguyên mênh mông và sa mạc lạnh trải dài đến tận chân dãy Altai. Phần lớn lãnh thổ có khí hậu lục địa khắc nghiệt, với mùa đông lạnh sâu, mùa hè nóng gắt, biên nhiệt độ lớn đến mức con người khó có thể duy trì mật độ tập trung cao. Chính sự khắc nghiệt ấy đã khiến cho phần lớn không gian chỉ phù hợp cho các nhóm dân cư du mục, chứ không thuận lợi cho việc hình thành các đô thị hiện đại. Từ nền tảng khí hậu đó đã tạo nên sự phân bố dân cư đặc trưng. Tính đến năm 2024, dân số Kazakhstan đạt 20.160.000 người với mật độ chỉ là 7 người trên 1 km². Dân cư chủ yếu sinh sống ở miền Nam và Đông Nam, nơi khí hậu dễ chịu hơn, diện tích canh tác tốt hơn và có các trung tâm kinh tế, văn hóa lâu đời như là Almaty hay là Chimkent. Ngược lại thì các vùng phía Bắc và Tây Bắc, dù rộng lớn nhưng ít nước ngọt, gió mạnh và mùa đông kéo dài đã khiến cho dân cư thưa thớt. Đây cũng là yếu tố lịch sử được tạo nên từ thời Liên Xô, với nhiều vùng chỉ được xây dựng để phục vụ cho việc khai khoáng và công nghiệp nặng, thu hút lao động theo thời điểm chứ không phát triển cộng đồng dân cư ổn định. Sự thưa dân của Kazakhstan còn liên quan mật thiết đến yếu tố sắc tộc và truyền thống sinh hoạt, với hai nhóm dân chính là người Kazakh chiếm đông nhất với hơn 71% và người Nga chiếm khoảng 14,9%, cùng với hàng chục nhóm sắc tộc nhỏ khác. Trong đó thì người Kazakh truyền thống vốn gắn bó với đời sống thảo nguyên, không xây dựng các khu dân cư tập trung như là nhiều dân tộc nông nghiệp, dẫn đến quá trình đô thị hóa diễn ra muộn. Sau khi Liên Xô tan rã, một bộ phận lớn người Nga hồi hương làm cho dân số tại các vùng phía Bắc giảm mạnh, càng kéo mật độ dân cư toàn quốc xuống mức thấp như hiện tại. Khi địa lý và khí hậu định hình cho mô hình cư trú, thì kinh tế lại góp phần củng cố tình trạng mật độ thấp. Kazakhstan có GDP đạt 291,48 tỷ đô la và bình quân đầu người khoảng 14.458 đô la. Sự giàu có đến từ việc quốc gia này sở hữu nguồn tài nguyên khổng lồ, bao gồm dầu mỏ khoảng 30 tỷ thùng, khí đốt khoảng 2.400 tỷ mét khối, trữ lượng than đá khoảng 33,6 tỷ tấn, hơn 2 triệu tấn uranium và nhiều loại khoáng sản chiến lược. Sự giàu có này khiến cho nền kinh tế phát triển theo hướng khai thác quy mô lớn, chứ không phải dựa trên sản xuất như ở các trung tâm dân cư đông đúc. Cuối cùng thì quốc gia thưa dân nhất châu Á thuộc về Mông Cổ. Với diện tích 1.564.110 km², đây là quốc gia không giáp biển ở Đông Á, nằm giữa hai gã khổng lồ là Nga và Trung Quốc. Địa hình Mông Cổ bị chia tách bởi 3 vùng, bao gồm dãy núi Altai sừng sững ở phía Tây và dãy núi Khangai ở trung tâm, vùng thảo nguyên rộng lớn chạy dài từ trung tâm cho đến phía đông và sa mạc Gobi khô cằn ở phía nam. Bên cạnh đó, khí hậu của Mông Cổ khắc nghiệt mang tính lục địa mạnh mẽ, với mùa đông dài và cực lạnh có thể xuống tới âm 40 độ C, nhiều khu vực bị bão tuyết kéo dài, gây ra các đợt mùa đông khắc nghiệt. Còn mùa hè thì lại ngắn, ấm áp đến nóng, với sự thay đổi nhiệt độ đáng kể có thể xảy ra trong một ngày. Vì vậy thì chỉ một số ít vùng như là thung lũng xung quanh thủ đô Ulaanbaatar hay là các khu vực có sông ngòi mới có thể duy trì mật độ cư trú đáng kể. Hiện nay thì dân số Mông Cổ là 3.550.000 người và mật độ chỉ khoảng 2 người trên 1 km². Trong đó thì cách cư trú của người Mông Cổ hình thành theo một quy luật rất khác so với nhiều dân tộc nông nghiệp châu Á. Truyền thống du mục dựa vào đàn gia súc và nguồn thức ăn theo mùa khiến cho con người di chuyển liên tục qua thảo nguyên thay vì định cư lâu dài. Những khu dân cư lớn hiếm khi xuất hiện, còn các vùng với quy mô vừa phải cũng gắn với sông hồ hoặc là các đoạn có cỏ tốt cho chăn thả. Khi một dân tộc quen với lối sống dịch chuyển thì việc hình thành các trung tâm dân số dày đặc trở nên khó khăn và đó chính là nền tảng lịch sử cho sự thưa dân của Mông Cổ ngày nay. Đến tận thế kỷ 20, dù có bị đô thị hóa nhưng đại bộ phận người dân vẫn sống bằng chăn nuôi, khiến cho đất nước duy trì mô hình dân cư phân tán, trải dài nhưng thưa thớt. Một yếu tố khác là sự phân bố tài nguyên không đồng đều.
Mông Cổ sở hữu khoáng sản giàu có như là than đá với 33,2 tỷ tấn, đồng ước tính đạt 56 triệu 500 nghìn tấn, vàng là 2.100 tấn và đất hiếm đạt khoảng 31 triệu tấn, nhưng các mỏ lớn lại nằm sâu trong sa mạc hoặc là vùng núi xa xôi, nơi khí hậu cực kỳ khắc nghiệt. Do việc khai thác cần ít lao động hơn so với nông nghiệp hoặc là công nghiệp nhẹ, nên ngành khai khoáng không thúc đẩy sự hình thành các đô thị lớn. Đồng thời thì việc dựa vào xuất khẩu khoáng sản không mang lại nguồn thu nhập ổn định, đi cùng với đó là hạ tầng kém phát triển đã khiến cho nền kinh tế Mông Cổ có giá trị không cao, với GDP chỉ khoảng 23,8 tỷ đô la và bình quân đầu người chỉ là 6.704 đô la. Nhìn chung, những quốc gia thưa dân nhất châu Á phần lớn đến từ vấn đề địa hình, kết hợp với đời sống văn hóa đặc thù và các lựa chọn phát triển riêng biệt. Tuy nhiên thì điều này cũng mang lại một số lợi ích nhất định khi mà họ giữ được bản sắc riêng của mình, cũng như giữ cho các vùng không đứng trước áp lực đô thị hóa quá cao hoặc là ô nhiễm không khí nặng giữa tốc độ phát triển của công nghiệp hóa. Trên đây là 10 quốc gia thưa dân nhất châu Á. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.